Hello, xin chào anh chị đã quay trở lại với kênh của em Hoàng Tôn MGT giải pháp marketing online. Thì ở video trước em đã hướng dẫn anh chị cách để nuôi tài khoản Facebook của mình tự động trên phần mềm MTK rồi. Thì hôm nay em sẽ hướng dẫn anh chị chức năng setting trên phần mềm MTK bên em nha. Thì trước khi vào nội dung chính của video ngày hôm nay thì chúng ta có intro. Vâng, đây là khi mở giao diện chính của phần mềm bên em lên thì anh chị có thể để ý nhá, ở bên góc trái màn hình này chúng ta có chức năng setting này. Thì ở chức năng này ấy, sau khi chúng ta nuôi tài khoản của chúng ta trở nên khỏe rồi ấy, chúng ta có thể dùng chức năng setting này để đi setting cho các bài viết này, hay là setting cho profile nào đó này của anh chị, profile nên dùng nick ảo ấy, để setting cho những profile của nick chính, hay là setting cho bài viết của anh chị, setting bình luận này, setting video, setting livestream hay setting reel. Đấy, thì ở mục này ấy, chúng ta có thể set up như ở đây là có cấu hình chung, chúng ta set up giữa hai lời hành động thì bao nhiêu ấy, thì ở đây chúng ta để dài ra một tí cho nó Facebook đánh giá là người dùng thật nhá. Anh chị có thể để 45 đến 60 giây đấy, hoặc là anh chị có thể để 60 đến 120 giây đấy. Như thế thì Facebook nó sẽ đánh giá là người dùng thật và nó tránh bị Facebook quét spam nhiều hơn anh chị nha. Và ở cấu hình setting ở đây ấy thì chúng ta có thể cài đặt được cấu hình setting của, chúng ta có thể đem đi setting profile này, setting bài viết, setting bình luận này, setting video, setting livestream, hay là setting cho các video reel của anh chị ấy, thì chúng ta có thể chọn ở đây thôi. Như ở đây ấy, em sẽ hướng dẫn, em sẽ ví dụ ở đây là setting profile đi đấy, thì chúng ta sẽ nhập ID của profile vào này, và mỗi tài khoản sẽ đi setting bao nhiêu profile thì anh chị nhập vào thôi. Ở đây 3 tài khoản thì nếu anh chị chọn mỗi tài khoản chỉ đi setting một ID thôi thì khi đấy mà anh chị nhập vào ID trong này này, anh chị nhập ba cái profile, và anh chị nhớ cho em nhé là UID profile thì anh chị phải mỗi một dòng là anh chị để một UID profile thôi, rồi anh chị bấm lưu một dòng chỉ để một UID nhé, chứ anh chị không được phẩy xong rồi viết tiếp UID dài dài ra đây đâu, anh chị phải mỗi một dòng một UID. Nhớ cho em, lưu ý là nhớ cho em điều đó nha. Đấy, thì ở đây thì mỗi profile setting bao nhiêu ID, mỗi nick của mình sẽ đi setting bao nhiêu ID của profile này, và sẽ đi setting bao nhiêu bài viết. Ở đây mình có thể setup được hết, và mình có theo dõi profile đấy không này, hay kết bạn với nick đấy, hay là thả cảm xúc này, bình luận này đấy. Và đây chúng ta có setup là cứ mỗi một lần đấy thì mình chờ bao nhiêu giây đấy. Đấy là setting profile nha. Và còn setting bài viết, ở đây setting bài viết thì nó sẽ chia ra dạng là setting thường hay là setting nâng cao. Ở setting thường ấy thì anh chị có thể nhập bài viết vào đấy, mỗi một cái ID bài viết là anh chị nhập vào đây, mỗi ID vào một dòng nha. Và anh chị có thể mỗi tài khoản đi setting bao nhiêu ID bài viết này, và không setting trùng. Anh chị nên tích vào cái không setting trùng này nha, vì là khi mà anh chị đi setting bài viết đấy rồi ấy, anh chị tích vào đây rồi ấy, thì nó sẽ không setting lại cái bài viết đây nữa, nó sẽ không thả cảm xúc, không bình luận lại nữa. Và thả cảm xúc bình luận này đấy, và thả cảm xúc bình luận này thì thả bao nhiêu bình luận đây mình có thể setup đây luôn. Và setting nâng cao, ở phần setting nâng cao này cũng phải thêm UID bài viết vào đây nha, và đi thả cảm xúc này, bình luận này, thả cảm xúc bình luận này đấy, anh chị có thể nhập hết. Ở đây ấy, chúng ta có thể setting theo nội dung có sẵn. Ở đây có cấu hình, khi mà chúng ta chọn bình luận này sẽ có hiện lên cái mục của cấu hình nội dung này, chúng ta có thể dùng theo nội dung có sẵn nha, hoặc là dùng theo ID nội dung thì anh chị có thể thiết lập ở đây rồi đấy. Như hôm trước em đã hướng dẫn ở video trước rồi, anh chị có thể xem lại nha. Còn sử dụng AI này, chúng ta có thể sử dụng AI tạo ra các nội dung để đi bình luận hay là đi comment cho các bài viết của mình. Ở đây thì chúng ta có thể tạo tối đa bao nhiêu từ, có thể setup đây luôn, hay là dùng AI tạo theo gợi ý này, chúng ta có thể gợi ý cho AI vào đây, gợi ý một cái gì đó cho AI vào đây thì nó sẽ đi nó sẽ đi bình luận theo cái ý, cái câu mà anh chị đã gợi ý đó đấy. Và tiếp theo ấy, chúng ta có setting bình luận này. Setting bình luận thì chúng ta vẫn có đi bình luận, trả lời bình luận người ta này, thả cảm xúc đấy. Chúng ta có nhập ID bình luận vào đây đấy. Thì nội dung thì vẫn theo AI, hoặc là cho AI tạo nội dung này, tạo nội dung tối đa bao nhiêu từ đấy, hay là theo nội dung có sẵn. Nội dung có sẵn thì anh chị vẫn phải cấu hình bên này thôi.
nội dung có sẵn thì anh chị vẫn phải cấu hình bên quản lý nội dung này thôi. Đấy. Và tiếp theo nữa ấy là seeding video. Ở phần seeding video này ấy, chúng ta có thể nhập ID video này, hoặc là có thể nhập theo từ khóa. Thì khi mà nhập theo từ khóa ở đây ấy, thì phần mềm sẽ tự tìm kiếm cái từ khóa đấy và tìm những cái video có nội dung trong cái từ khóa đấy. Đấy, có nội dung trong từ khóa đấy và sẽ đi seeding, như là chia sẻ ngẫu nhiên các cái video trong từ khóa đấy, hay chia sẻ ngẫu nhiên, hay là chia sẻ về từ cá nhân của mình. Và mỗi lần tài khoản seeding ấy thì sẽ seeding bao nhiêu bài viết, và mỗi cái video đấy thì chúng ta sẽ xem bao nhiêu giây, chúng ta cài đặt ở đây luôn. Và không seeding trùng nhé, không seeding trùng, chúng ta luôn tích là không seeding trùng nha, để cho các tài khoản của mình sẽ không seeding lại những cái video đã seeding rồi nha. Cái này là luôn luôn tích luôn. Và chúng ta có thể đi thả cảm xúc này theo ý anh chị muốn. Đấy, chọn đây này, và số lần thả cảm xúc bao nhiêu lần, mỗi lần thả bao nhiêu giây. Đấy, và bình luận thì cũng setup giống như những cái dây thôi. Đấy, và tiếp theo là seeding livestream. Livestream thì chúng ta muốn seeding dùng các nick của mình đi seeding cho livestream của nick chính của anh chị này, anh chị có setup ở đây. Đấy, cái mục này rất thích hợp cho những anh chị nào mà hay livestream bán hàng ấy, bán hàng trên Facebook, thì sẽ đi seeding như này thì người ta thấy nhiều lượt comment, nhiều lượt like, thích, thì livestream mình sẽ đẩy lên xu hướng cao hơn thôi. Đấy, và người ta sẽ tò mò và người ta vào xem nhiều hơn. Cũng nhập ID livestream của mình vào đây và chia sẻ này, về tường cá nhân này, hay là mỗi tài khoản seeding bao nhiêu này. Đấy, livestream xem từ bao nhiêu giây, mỗi ID livestream xem từ bao nhiêu giây, cũng setup đây luôn. Và số lần thả cảm xúc bao nhiêu lần này, mỗi lần thả cảm xúc đây bao nhiêu giây. Đấy, setup đây luôn. Và cái dây thả cảm xúc này chúng ta nên giãn cách ra một chút nha, cho kiểu không bị spam ấy. Bình thường là người ta vào bấm thả cảm xúc liên tục, như thế là nó cũng bị đánh spam đấy. Và chúng ta chọn nội dung để bình luận cho livestream đấy theo thứ tự ngẫu nhiên hay theo thứ tự này. Chọn nội dung thì vẫn quản lý nội dung đây thôi, thế nội dung vào và cho nó đi bình luận. Và chúng ta nên chọn ngẫu nhiên nha. Ngẫu nhiên thì khi mà anh chị chọn trong đây là 10 nội dung đi, thì trong 10 nội dung đấy thì phần mềm em sẽ ngẫu nhiên chọn, như kiểu là nó bình luận xong cái thứ nhất này, nó nhảy sang cái thứ 5 đấy, nó chọn ngẫu nhiên như thế thì nó sẽ đánh giá là nó không bị, gọi sao nhỉ, nó không bị quá là máy móc ấy. Đấy, ngẫu nhiên như thế nó sẽ ra đúng hơn, nó sẽ đánh giá là như người dùng thật hơn. Và cuối cùng là seeding cho các video reel của mình thì cũng như thế thôi. Thì ở đây chúng ta cũng sẽ có không thả cảm xúc trùng này, không seeding trùng này, và thả cảm xúc thì anh chị cũng có thể chọn này, bình luận này, số lần thả cảm xúc bao nhiêu, mỗi lần thả cảm xúc cách bao nhiêu giây này. Đấy, vẫn phải nhập OID của reel vào đây. Còn về nội dung ấy, chọn nội dung thì chúng ta có thể chọn là nội dung thì vẫn chọn như thế thôi, và chúng ta vẫn có thể sử dụng AI để cho nó tạo nội dung đi bình luận nha. Và cho phép trùng nội dung giữa các tài khoản là sao? Ở đây ấy, nãy giờ em không nói phần này, thì cho phép trùng nội dung giữa các tài khoản ấy là khi mà anh chị tích 3 cái tài khoản này, thì trong đây chúng ta ví dụ là có một nội dung đi, thì cả 3 cái tài khoản này ấy, nó đều dùng nội dung đấy để đi setting cho cái video đấy, hay livestream hay là bài viết đấy. Đấy, nó bình luận một cái y hệt như thế, một câu y hệt như thế. Còn khi mà chúng ta không cho phép trùng nội dung giữa các tài khoản ấy, là chúng ta chọn trong đây là 3 nội dung đi, thì mỗi tài khoản chúng ta sẽ sử dụng một nội dung để đi bình luận thôi, nó sẽ không bị trùng, như kiểu là cả 3 nick thì đều kiểu giống như là kiểu 3 nick sẽ đi comment cùng một câu ấy, thì người ta sẽ đánh giá là hóa ra là 3 cái ông này là một người. Đấy, comment giống hệt nhau mà. Đấy, như thế. Và cho phép nội dung trùng lập giữa các hành động, thì cái này ấy thì chúng ta không nên tích vào nha, vì chúng ta tích vào cái này ấy, thì nó sẽ lập lại các cái hành động của mình đã đi setting rồi ấy. Như kiểu là mình đi bình luận rồi thì tự dưng nó lặp lại lần nữa. Đấy, lặp lại cái bình luận đấy lần nữa. Hoặc là mình đã like rồi, thích rồi, thì tự dưng nó lại tắt thích đi, nó lại bấm lại lần nữa, như thế. Và vừa rồi em đã hướng dẫn anh chị cách để dùng các nick của mình để đi seeding cho các bài viết này, profile trang cá nhân, hay là livestream, hay là video reel rồi. Thì nếu chị thấy hay, nhớ like, subscribe kênh của em Hoàng Tun
MKT giải pháp marketing online để có thể đón chờ những video hay và bổ ích tiếp theo nha.